Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Thế giới rộng lớn của thực vật tràn ngập các bí ẩn có thể khiến chúng ta bối rối. Thực vật phức tạp và thông minh hơn rất nhiều so với chúng ta có thể tưởng tượng. Và sau đây là những bí ẩn kinh ngạc về thực vật, chứng tỏ chúng có ý thức như động vật. Thực vật có cảm xúc. Ông Baxter từng là một chuyên gia về phát hiện nói dối của CIA. Ông cũng chính là người đã phát triển các kỹ thuật máy dò nói dối, hiện vẫn được quân đội và các cơ quan chính phủ Mỹ sử dụng. Ông đã thực hiện thí nghiệm trên một chậu cây huyết rồng, hay còn gọi là cây huyết dụ. Mọi chuyện bắt đầu vào một ngày đẹp trời năm 1966. Hôm đó Baxter rất hứng khởi, nên đã nối một máy dò nói dối vào những chiếc lá của cây huyết dụ, sau đó tưới nước cho cây. Ban đầu, mục đích của ông chỉ là muốn xem sau bao lâu thì cái cây mới giảm điện trở và gia tăng tính dẫn điện, một thí nghiệm vật lý đơn thuần. Nhưng điều không ngờ là, đường cong biểu thị phản ứng của cây huyết dụ mà máy dò nói dối vẽ ra, trùng khớp với đường cong biểu thị tâm trạng vui vẻ của con người. Dường như nó rất vui khi được cho uống nước. Baxter muốn biết liệu thực vật có thể biểu lộ ra một loại phản ứng nào khác hay không. Theo kinh nghiệm, ông biết rằng nỗi lo sợ được kích phát bởi một nhân tố đe dọa từ bên ngoài là một phản ứng vô cùng mạnh mẽ của con người. Ông bèn thiết lập một thí nghiệm. Ông để hai cái cây hoa lan gần nhau, nối máy dò vào một cái cây, rồi bảo một người dẫm đạp lên một cái cây, trước sự chứng kiến của cái cây này. Sau đó, bảo 5 người đi vào phòng, trong đó người đã dẫm đạp cây kia đứng ở phía cuối. Đối với 4 người lạ mặt đầu tiên, cái cây tỏ vẻ không quan tâm, bằng chứng là biểu đồ từ máy dò nói dối hiển lộ ra một đồ thị tương đối bằng phẳng. Nhưng khi thủ phạm dẫm đạp cây kia vừa lộ diện, thì cứ như thể nhận ra được hiểm họa tiềm tàng, cái cây vội vàng biểu lộ sự sợ hãi. Bằng chứng là biểu đồ từ máy dò nói dối hiển lộ ra một đồ thị lên xuống không ổn định, tương ứng với trạng thái cảm xúc mạnh, hơn nữa còn ăn khớp với cảm xúc sợ hãi cao độ. Phải chăng cái cây đã nhìn thấy tên thủ phạm nên cảm thấy rất sợ hãi? Rốt cục thì cái cây không có mắt để nhìn thấy, và bộ não để cảm thấy, nên phát hiện này đã làm chấn kinh Baxter cũng như giới khoa học đương thời, khi luận án của ông được công bố. Một lần, khi ông Baxter đang băn khoăn về thử nghiệm tiếp theo, ông đã nghĩ tới việc đốt những chiếc lá cây, và xem phản ứng của chúng ra sao. Khi ông vừa nghĩ tới việc này, thì máy dò nói dối đã cho thấy, cây có phản ứng sợ hãi. Bằng cách nào đó, dường như cái cây đã biết được ý định của ông. Nếu khi đốt cái cây mà ông do dự hay ngập ngừng, phản ứng được ghi nhận bởi máy dò nói dối là không rõ ràng. Và nếu ông giả vờ đốt chiếc lá, cái cây gần như sẽ không có phản ứng gì. Cái cây thậm chí còn có thể phân biệt được ý định của ông là thật hay là giả. Ông đã lặp lại những thí nghiệm này rất nhiều lần. Với phát hiện đáng kinh ngạc này, cách nhìn nhận của ông về giới thực vật đã thay đổi mãi mãi. Bên cạnh đó, những cái cây còn biết được ai nói dối, ai từng làm điều xấu, và biểu lộ cảm xúc thương xót khi những sinh vật xung quanh chúng như động thực vật, vi khuẩn, bị giết hại. Vậy làm sao cây có thể tư duy khi không có bộ não? Mặc dù thực vật không có não bộ và hệ thống thần kinh như các sinh vật có khả năng tinh thần cao hơn, nhưng các nhà nghiên cứu đã bắt đầu đưa ra giả thuyết về những hệ thống thay thế. Ví dụ, tờ Economist giải thích, thực vật có hệ thống mạch dẫn tốt, qua đó chúng có thể vận chuyển thông tin dưới dạng các tín hiệu điện tử. Thực vật có trí nhớ dài hạn. Tiến sĩ Monica Gagliano là người đứng đầu công trình nghiên cứu của UWA, được công bố trên tạp chí Ecologia. Bà cùng các cộng sự đã thả rơi chậu cây trinh nữ, hay còn gọi là cây xấu hổ, xuống một miếng mút từ độ cao đủ để gây sốc cho cây, nhưng không làm hại chúng. Các nhà nghiên cứu lựa chọn cây trinh nữ bởi chúng sẽ khép lá lại khi bị đe dọa, do đó rất dễ quan sát phản ứng của cây khi bị kích thích. Các nhà nghiên cứu muốn biết liệu thực vật có thể học được rằng cú sốc sẽ không làm chúng tổn thương hay không. Họ cũng muốn xem liệu thực vật có thể nhớ được sự kiện đã qua trong một khoảng thời gian dài không. Cây trinh nữ đã ngừng phản ứng sau một vài lần thả rơi, điều này cho thấy chúng biết rằng hành động đó không gây nguy hiểm. Các nhà nghiên cứu chắc chắn rằng điều đó không đơn giản là do cây đã mệt mỏi và không thể phản ứng nữa. Để kiểm chứng điều này, họ đã thực hiện nhiều kích thích khác nhau, và những cái cây này ngay lập tức có phản ứng.
Thử nghiệm đã được thực hiện trên nhiều loại cây và trong các thời kỳ khác nhau. Một số cây được để trong tình trạng yên tĩnh suốt 28 ngày sau những lần thả rơi trong cuộc thử nghiệm đầu tiên. Rất nhiều ngày sau đó, cây vẫn nhớ được bài học mà chúng đã trải qua và không có phản ứng gì với việc này nữa, mặc dù chúng vẫn phản ứng trước những kích thích khác. Thực vật có thể nói chuyện. Hoạt động giao tiếp của cây cối là lĩnh vực nghiên cứu đang phát triển. Gần đây, tiến sĩ Gagliano cũng đã nghiên cứu về chủ đề này. Trong một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Oxford năm 2012, bà giải thích rằng việc cây phát sóng âm thanh đã được các nhà khoa học biết đến từ lâu. Nhiều người cho rằng sóng âm thanh là sản phẩm phụ được tạo ra một cách tình cờ của phản ứng dihydro hóa, tức phản ứng mất nước, hơn là khả năng giao tiếp có chủ ý. Nhưng Gagliano không chắc chắn về điều này. Bà đã xem xét các cách giao tiếp của thực vật. Quá trình tạo sóng âm thanh được nhiều người biết đến, gọi là sự tạo và vỡ bọt, cavitation. Điều này xảy ra khi thực vật bị mất nước và cột nước bị căng thẳng. Tuy nhiên, theo Gagliano thì các tín hiệu âm thanh phát ra từ thực vật rất đa dạng, vì vậy, có vẻ khó tin rằng mỗi tín hiệu âm thanh này là do việc tạo và vỡ bọt khí. Trên thực tế, bằng chứng gần đây đã chỉ ra rằng thực vật tạo nên âm thanh độc lập với việc khử và mất nước và quá trình giải phóng bọt khí. Bà đã trích dẫn nghiên cứu cho thấy một số sóng âm thanh có thể được tạo nên bởi hệ thống lớn bong bóng ổn định của các ống dẫn xi-lem. Gagliano viết, mặc dù các cơ chế tương ứng và cuối cùng được động vật sử dụng để cảm nhận môi trường xung quanh và để giao tiếp với nhau đã từ lâu là đề tài được giới khoa học quan tâm. Nhưng nghiên cứu về việc tồn tại hoạt động giao tiếp của thực vật vẫn chưa được phát triển và công nhận như vậy. Đặc biệt là trường hợp của thực vật âm sinh học, và thật ngạc nhiên khi chúng ta cho rằng khả năng cảm nhận âm thanh và rung động là phương thức cảm nhận cổ xưa đằng sau các tổ chức hành vi của tất cả loài sinh vật và mối quan hệ giữa chúng với môi trường. Trong cuốn sách Điều một cái cây biết, giáo sư Daniel Chamovic, giám đốc Trung tâm Sinh học Thực vật Mana trực thuộc Đại học Tel Aviv, Israel, cho rằng việc khám phá ra những sự tương đồng giữa con người và thực vật đang tạo ra ảnh hưởng trong giới khoa học. Giống với con người, thực vật cũng sở hữu các giác quan như thị giác, thính giác, xúc giác và vị giác. Rốt cục, nếu chúng ta chia sẻ quá nhiều tính chất di truyền với thực vật, chúng ta sẽ phải tái nhìn nhận lại cái gì tạo nên điểm đặc trưng của con người chúng ta. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.